Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, sau rất nhiều ý kiến trái chiều, Tuyệt thế Đường Môn 2 đã dần có chỗ đứng trong giới hoạt hình 3D và chiếm được thiện cảm của khán giả. Và để các bạn hiểu rõ hơn về bộ phim này, ngay bây giờ mình sẽ bắt đầu series review các nhân vật trong Đấu La Đại Lục 2 nha. Người đầu tiên trong chuỗi review mà mình muốn đề cập tới ở video này chính là Đường Nhã. Đây là nhân vật có lẽ khiến khá nhiều fan nhầm lẫn, nàng chính là con gái của Đường Tam và Tiểu Vũ. Sở hữu ngoại hình ưa nhìn, khuôn mặt diễm lệ theo cảm nhận của khán giả, nàng có nét tương đồng với Tiểu Vũ đến 8-9 phần thì việc lầm tưởng cũng là hết sức bình thường đúng không nào? Ngoài việc hiểu nhầm Đường Nhã là con gái của Đường Tam và Tiểu Vũ ra thì rất nhiều người mới đầu xem phim cũng nghĩ Đường Nhã là nữ chính của bộ phim này. Cuộc gặp gỡ của Đường Nhã và Hoắc Vũ Hạo cũng giống như nhân duyên đã sắp đặt. Việc cô gái này bộc lộ cá tính mạnh mẽ và mê đồ ăn của Hoắc Vũ Hạo cũng đã khá thú vị đúng không các bạn? Có thể nói, Đường Nhã chính là người thầy đầu tiên của Hoắc Vũ Hạo từ khi hắn bước chân vào con đường tu luyện. Tuy nhiên, mối quan hệ giữa cả hai cũng chỉ dừng lại ở mức độ tỷ đệ thân thiết mà thôi. Và sự thật thì Đường Nhã chỉ là hậu nhân của Đường Tam và là môn chủ của Đường Môn mà thôi. Mặc dù giữ trọng trách trấn hưng Đường Môn, nhưng do đặc tính Lam Ngân Thảo không phải là một vũ hồn ưu tú. Cho nên, ngoại trừ tiên tổ Đường Tam thì người đời sau này chưa từng có ai có thể phát huy được uy lực cường đại của nó. Bởi vậy, mặc dù có thiên phú tốt nhưng tốc độ phát triển của Đường Nhã vẫn luôn rất chậm. Đó cũng là lý do vì sao nàng chỉ là đệ tử ngoại viện của Học viện Sử Lai Khắc. Mặc dù bình thường mọi người tiếp xúc với Đường Nhã đều thấy nàng là một người vui vẻ, hoạt bát. Thế nhưng, mỗi khi ở một mình thì cô ấy luôn lo lắng và buồn bã vì không thể theo kịp tốc độ phát triển của bằng hữu xung quanh. Sau một thời gian dài học tập tại Học viện Sử Lai Khắc, do cảm thấy tu vi của mình tiến bộ chậm chạp cùng với nhận ra bản thân chưa cống hiến được gì cho Đường Môn, nàng quyết định bỏ học và đến Thiên Đấu Thành. Tại đây, trong quá trình báo thù cho người nhà, bởi vì nội tâm phẫn nộ, bộc phát thuộc tính hắc ám của Lam Ngân Thảo, nàng đã sa đọa thành Tào Hồn Sư. Sau khi bị một lão nhân áo đen của Thánh Linh Giáo mang đi, Đường Nhã bị Tào Hồn Sư khống chế tư duy, cô từng bước gia nhập Thánh Linh Giáo và trở thành Lam Ngân Thánh Nữ trong hai đại thánh nữ của Thánh Linh Giáo. Cũng chính vì thế, lúc này võ hồn nguyên bản Lam Ngân Thảo của Đường Nhã đã biến thành Lam Ngân Thảo hắc ám. Rất may, sau này Hoắc Vũ Hạo cùng đồng đội đại diện Học viện Sử Lai Khắc tham gia cuộc thi đấu hồn đại tái đã phát hiện ra nàng. Khi đó, tại trận chiến đối đầu với Bối Bối, khoảnh khắc Đường Nhã làm Bối Bối bị trọng thương, một chút ký ức của nàng và người mình yêu đã ùa về. Rốt cuộc, sau khi trải qua rất nhiều chuyện, Đường Nhã đã được đám người Hoắc Vũ Hạo cứu trở về. Ở tại Học viện Sử Lai Khắc, mọi người đã sử dụng tiên phẩm tiên đan U Hương Ỷ La để tinh lọc tà độc trong võ hồn. Và dưới sự trợ giúp của Lam Ngân Hoàng đánh thức võ hồn bản nguyên một lần nữa, đã giúp Đường Nhã khôi phục thành võ hồn Lam Ngân Thảo sau khi dung hợp Lam Ngân Hoàng 19 vạn năm làm hồn linh. Có thể nói, cuộc đời của Đường Nhã khá là gian truân đúng không các bạn? Tuy nhiên sau này, nhờ thiên phú cùng quyết tâm của mình, Đường Nhã đã trở thành một hồn sư hệ khống chế và đạt tới tu vi 95 cấp siêu cấp đấu la. Sở hữu cho mình 9 hồn hoàn 2 vàng, 2 tím, 3 đen, 2 đỏ, nhưng do được Thánh Linh Giáo trợ giúp nên hồn hoàn của nàng đã tiến hóa thành 7 đen 2 đỏ. Ngoài ra, Đường Nhã còn am hiểu tất cả các cống pháp và ám khí Đường Môn, điều này giúp ích không nhỏ trong suốt quá trình trở thành siêu cấp đấu la của nàng. Sau này, trải qua vô số khó khăn và thử thách, Đường Nhã cùng đám người Hoắc Vũ Hạo đã thật sự trấn hưng được Đường Môn và chức vụ môn chủ cũng do nàng nắm giữ. Quá trình tu luyện thập phần khó khăn là thế, nhưng đổi lại, con đường tình duyên của Đường Nhã vô cùng sáng lạn. Bắt đầu từ khi còn là học viên của Học viện Sử Lai Khắc, nàng đã được người yêu của mình là Bối Bối vô cùng quan tâm yêu chiều. Thậm chí vì nàng, Bối Bối sẵn sàng từ bỏ tư cách để trở thành đệ tử nội viện chỉ để được ở cạnh nàng, và mối tình lãng mạn tựa như cổ tích của hai người rốt cuộc cũng đơm hoa kết trái như mong đợi. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về nhân vật Đường Nhã trong Tuyệt thế Đường Môn 2 mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Tiếp theo đây, nếu muốn mình review về nhân vật nào, các bạn đừng ngại, hãy nói cho mình biết nha! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.